Xin chào các bạn. Lào, tên chính thức là Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Đây là quốc gia không giáp biển duy nhất ở Đông Nam Á, được bao quanh bởi Việt Nam, Campuchia, Thái Lan, Myanmar và Trung Quốc. Vị trí của quốc gia này nằm ở trung tâm của bán đảo Đông Dương, cho nên trong quá khứ và hiện tại, khu vực này thường xuyên trở thành một vùng đệm giữa các quốc gia láng giềng hùng mạnh hơn, cũng như một ngã tư thương mại và thông tin liên lạc. Vấn đề di cư và các cuộc chiến tranh trong quá khứ đã góp phần hình thành nên các dân tộc hiện nay của đất nước và sự phân bố địa lý của các nhóm dân tộc. Tính đến năm 2020, Lào có dân số là 7.266.000 người, bao gồm 160 nhóm dân tộc với 49 sắc tộc chính và được chia thành 4 nhóm ngôn ngữ. Nhóm ngôn ngữ Tai Kadai bao gồm người Lào, Thái, Puthai, Lự chiếm 66% dân số, riêng người Lào chiếm 53,2% dân số. Nhóm ngôn ngữ Môn Khmer bao gồm người Khơ Mù, Ca Tù, Ca Tang, Ma Công chiếm 24% dân số. Nhóm ngôn ngữ Hơ Mông Miền bao gồm người Hơ Mông, Miền chiếm 7% dân số. Nhóm ngôn ngữ Hán Tạng bao gồm người Hồ, Hán, A Kha, Phù Nội chiếm 3% dân số. Trong đó, tiếng Lào là ngôn ngữ chính thức của quốc gia này, nhưng chỉ có hơn nửa dân số sử dụng. Số còn lại, đặc biệt ở các vùng nông thôn, tiếng dân tộc thiểu số vẫn được sử dụng rộng rãi. Ngoài ra, quốc gia này còn là thành viên của cộng đồng Pháp ngữ. Ước tính rằng trong năm 2010 có 173.800 người nói được tiếng Pháp. Về tôn giáo, Phật giáo du nhập vào Lào từ thế kỷ thứ 8. Cho đến ngày nay, đây là tôn giáo lớn nhất ở Lào và có tới 66% dân số theo Phật giáo. Tiếp đến là tín ngưỡng dân gian chiếm 30,7% dân số. Cơ đốc giáo chiếm 1,5% dân số, còn lại 1,8% dân số là các tôn giáo khác và chủ nghĩa vô thần. Về địa lý, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào có tổng diện tích 263.800 km² và mật độ dân số chỉ là 31 người trên 1 km². Để dễ hình dung, thì diện tích của Việt Nam là 331.699 km² và mật độ dân số lên tới 294 người trên km². Lãnh thổ Lào được chia thành 18 đơn vị hành chính, bao gồm 17 tỉnh và một thủ đô là Viêng Chăn. Đây cũng là thành phố lớn nhất đất nước với 821.000 người. Hai thành phố trên 100.000 dân tiếp theo là Savannakhet với 120.000 người và thành phố Park Se với 119.000 người. Nhìn chung, lãnh thổ của Lào cao ở phía đông và thấp dần phía tây, cảnh quan được đặc trưng bởi địa hình dốc và thung lũng sông hẹp. Trong đó, khu vực đồi núi được bao phủ bởi rừng rậm nhiệt đới khắc nghiệt chiếm 3/4 diện tích lãnh thổ. Đỉnh Phobia cao 2.818 m ở đỉnh Sai Sombun là đỉnh cao nhất đất nước. Nó cũng chính là trở ngại cho việc giao thương giữa miền Bắc và Nam Lào. Phần biên giới phía đông tiếp giáp với Việt Nam, kéo dài 2.130 km, được phân định chủ yếu dọc theo đỉnh của dãy Trường Sơn. Những ngọn núi này có dân cư thừa thớt và là nơi sinh sống của nhóm dân tộc thiểu số. Phần mở rộng phía bắc của dãy Trường Sơn là cao nguyên Siêng Khoảng, nổi tiếng với cánh đồng chùm. Nó bao gồm hàng ngàn chùm đá nằm rải rác dọc theo thung lũng và cánh đồng thấp của đồng bằng trung tâm thuộc cao nguyên Siêng Khoảng. Hầu hết chúng nằm thành từng cụm với số lượng từ 1 cho đến vài trăm cái. Vào cuối những năm 1930, nhà nghiên cứu người Pháp Madeleine Colani đã kết luận rằng những chiếc chùm này liên quan đến hoạt động chôn cất thời tiền sử. Cuộc khai quật trong những năm gần đây của các nhà khảo cổ Lào và Nhật đã phần nào làm sáng tỏ những kết luận của nhà nghiên cứu người Pháp khi họ phát hiện ra hài cốt của con người, hàng hóa chôn cất và gốm sứ trong các chùm. Các nhà nghiên cứu khẳng định rằng những chiếc chùm này có niên đại vào khoảng năm 1240 đến năm 660 trước công nguyên. Hiện nay, cánh đồng chùm cũng là một trong những địa điểm khảo cổ liên quan đến thời tiền sử quan trọng nhất của Đông Nam Á. Còn phần biên giới phía tây của Lào được phân định bởi phần lớn sông Mekong. Đây cũng là huyết mạch giao thông quan trọng. Các tàu chở hàng có thể di chuyển dọc theo toàn bộ chiều dài sông Mekong ở lãnh thổ Lào trong hầu hết thời gian của năm. Tuy nhiên, thác Khon ở phía nam của đất nước đang ngăn cản việc tiếp cận với biển bằng đường sông của quốc gia này. Bản thân dòng chảy của sông cũng bị thu nhỏ lại bởi các hẻm núi ở phía bắc Lào. Nhưng khi đến Viêng Chăn, thung lũng sông mở rộng ra, hình thành các vùng đồng bằng nhỏ phía tây như đồng bằng Viêng Chăn, đồng bằng Savannakhet và đồng bằng Champasak. Được thiên nhiên ban tặng cho đất đai màu mỡ, những vùng đồng bằng này chiếm 1/4 tổng diện tích và là vựa lúa của cả nước. Ngoài ra, Lào cũng có những con sông lớn khác như sông Nậm Hào, sông Sê Công, Sê Băng Hiêng, Nậm Thơm và sông Nậm Ngùm. Nhưng chúng đều là phụ lưu của sông Mekong. Chỉ có sông Mã, sông Cả và sông Chu là đổ về phía Việt Nam. Là một đất nước nhiệt đới, Lào có khí hậu nhiệt đới gió mùa, nhưng ở vùng núi phía Bắc và trên đỉnh của dãy núi Trường Sơn, khí hậu mang tính chất bán nhiệt đới. Lượng mưa tại Lào kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10, được đặc trưng bởi gió mùa Tây Nam gây mưa, với lượng mưa trung bình từ 1.300 đến 2.300 mm. Nhưng cũng có sự khác biệt rõ rệt về lượng mưa giữa các vùng. Ví dụ,
Trên cao nguyên Boloven, lượng mưa có thể lên tới 4.100 mm. Ngược lại, tại Viêng Chăn, lượng mưa chỉ từ 150 đến 200 mm mỗi năm. Còn mùa khô, từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau, chịu sự chi phối của gió mùa đông bắc. Nhiệt độ trung bình từ 16 đến 21 độ C trong tháng 12 đến tháng 2, nhưng lại tăng lên đến 32 độ C vào tháng 3 và tháng 4, ngay trước khi bước vào mùa mưa. Về tài nguyên thiên nhiên, việc mở rộng khai thác rừng vì mục đích thương mại, kế hoạch bổ sung các công trình thủy điện đã làm giảm đáng kể diện tích rừng quốc gia này. Theo điều tra của chính phủ Lào từ năm 1992, thì diện tích rừng của Lào chiếm khoảng 48% diện tích lãnh thổ. Nhưng độ che phủ rừng đã giảm xuống còn 41% trong cuộc điều tra vào năm 2002. Cho tới ngày nay, các nhà chức trách của quốc gia này đã dự đoán độ che phủ của rừng chỉ còn dưới 35% diện tích lãnh thổ. Các khu rừng và các cánh đồng là nơi trú ngụ của các loài động vật hoang dã, bao gồm gần 200 loài động vật có vú, một số loài bò sát và lưỡng cư và khoảng 700 giống chim. Các loài động vật có vú phổ biến bao gồm bò tót, hươu, nai, gấu và khỉ. Còn voi, tê giác và hổ là một trong những loài động vật có vú có nguy cơ tuyệt chủng của đất nước. Nhiều loài chim nước sống ở vùng đất thấp của Lào cũng đang bị đe dọa, bao gồm hầu hết các loài chim mỏ sừng và cò. Mặc dù được mệnh danh là xứ sở triệu voi, nhưng 30 năm qua, số lượng voi tại Lào đã giảm tới 90%. Theo báo Diplomat, số voi sinh sống ở Lào hiện chỉ còn dưới 1.000 con, trong đó có khoảng 500 con voi nhà và 450 con voi hoang dã. Với các dự án hạ tầng, đặc biệt là những đoạn đường sắt mọc lên trong sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc, chúng đang gặm nhấm từng tấc đất của mẹ thiên nhiên. Và cho tới năm 2030, Lào sẽ không còn một con voi nào. Câu chuyện này cho thấy mối liên hệ giữa phát triển và cái giá phải trả. Lào cũng có trữ lượng khoáng sản đáng kể như vàng, bạc, đồng, lưu huỳnh, sắt, thiếc, than và đá quý. Trong đó, thiếc là một trong số những loại khoáng sản đã được khai thác thương mại từ thời thuộc địa và ngày nay vẫn là một nguồn tài nguyên chính của quốc gia này. Tuy nhiên, đa số các mỏ quặng đều nằm ở khu vực khó khai thác, mặc dù mật độ các mỏ khoáng sản khá cao. Việc thiếu lực lượng lao động qua đào tạo và một lượng lớn bom mìn sót lại từ thời chiến tranh cũng là một trong những yếu tố cản trở việc thăm dò và khai thác khoáng sản tại quốc gia này. Than cũng là loại khoáng sản được khai thác nhiều nhất, nhưng Lào lại sử dụng gần như toàn bộ năng lượng từ nguồn thủy điện. Các đập trên sông Nậm Ngùm ở phía bắc Viêng Chăn cung cấp phần lớn nhu cầu điện năng của đất nước. Điện cũng là một trong những mặt hàng xuất khẩu có giá trị cao nhất của Lào. Trong đó, đập trên sông Nậm Thơn ở miền Trung Lào sản xuất điện chủ yếu để xuất khẩu sang các nước láng giềng, đặc biệt là Thái Lan. Tính tới năm 2020, Lào có GDP danh nghĩa đạt 19,08 tỷ đô la và GDP bình quân đầu người chỉ đạt 2.626 đô la. Nếu tính theo sức mua tương đương, thì GDP bình quân đầu người đạt 8.112 đô la, thấp hơn khá nhiều so với con số 10.882 đô la của Việt Nam. Nếu bạn ghé Lào để du lịch, thì ngoài cánh đồng Chum, các bạn cũng có thể ghé thăm một số địa điểm, chẳng hạn như Đá đứng Hin Tang, di tích khảo cổ Sao Hin Tang, nằm tại tỉnh Hậu A Phanh, có niên đại ít nhất khoảng 2.000 năm. Trong tiếng Lào, Sao Hin Tang có nghĩa là 20 miếng đá dựng đứng. Năm 1930, nữ khảo cổ người Pháp bà Madeleine Colany đã nghiên cứu khu vực này và đã tìm ra ngôi mộ nằm sâu dưới đất 2 mét. Mặc dù những phiến đá và đĩa đá dựng đứng bí ẩn này không có bất kỳ hàng rào bảo vệ nào, nhưng nó vẫn đứng vững và tồn tại suốt hơn 2.000 năm qua. Wat Phâu. Đây là tàn tích tổ hợp của đền thờ Khmer Hindu nằm ở miền Nam Lào. Nó nằm dưới chân núi Phâu Khao thuộc tỉnh Champasak. Bao bọc xung quanh di tích này là 4.000 hòn đảo lớn nhỏ trên sông Mekong mang tên Sinphadon. Tại đây còn nhiều di tích văn minh cổ với các lâu đài bằng đá sa thạch, các chùa chiền thờ Phật giáo Nam Tông. Người Lào ví sông Mekong quanh khu vực này là một vùng biển giàu tiềm năng với 9 ngọn núi bao quanh phố cổ. Quần thể này có một ngôi đền từ thế kỷ thứ 5, nhưng các cấu trúc còn sót lại thì có niên đại từ thế kỷ 11 đến thế kỷ thứ 13. Ngôi đền có cấu trúc độc đáo dẫn đến một điện thờ, nơi có một lin gà tắm trong nước từ một dòng suối từ trên núi chảy xuống. Wat Phâu sau này trở thành một trung tâm thờ cúng của Phật giáo Nam Tông mà ngày nay vẫn còn lại. Kampayang Yak, bức tường đá sa thạch khổng lồ chạy dài 15 km gần bờ đông của sông Mekong, cách thị xã Thà Khếch 6 km về phía bắc. Tới đây bạn sẽ thấy một bức tường đá hoàn chỉnh cao 16 m và dài 75 m. Nhưng cho tới ngày nay, nó vẫn là một bí ẩn, có thể là một kỳ quan địa chất kéo dài hàng triệu năm hoặc được xây dựng bởi một nền văn minh trong quá khứ. Đây cũng là một địa điểm đặc biệt bởi trong quá khứ, các nhà truyền giáo người Pháp đã xây dựng một điện thờ Thiên Chúa giáo bên cạnh bức tường. Ngày nay các cộng đồng địa phương vẫn tổ chức các buổi lễ công giáo tại thánh đường ngoài trời này. Ngoài ra, bạn cũng có thể ghé một số địa điểm như động và thác nước Quang Si, thủ đô Viêng Chăn, khu bảo tồn làng voi, động Công Lò, những ngôi chùa ở Luang Prabang.
Như vậy là chúng ta đã kết thúc cuộc hành trình khám phá đất nước Triệu Voi. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người xung quanh cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.